cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosé. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi dây rút với họa tiết trái tim hạt dẻ như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len dao nặng 100g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có 2 cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ chập đôi sợi len, sau đó thì các bạn sẽ bắt đầu móc phần đáy túi. Và để móc trước hết đó là các bạn cần phải tạo một vòng tròn ma thuật. Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, kéo len qua và gầy lên 2 mũi móc xích. Và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên dòng thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào vòng tròn này, móc liên tục 15 mũi móc kép cùng một vòng tròn. Sau khi mà các bạn đã móc lên đủ 15 mũi móc kép rồi thì để cho cái hình tròn này trở nên khép kín thì các bạn sẽ cầm cái sợi len ở ngoài cùng này, sau đó thì kéo lại cho thật chặt. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để cho cái hình tròn này to dần qua các dòng thì bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi các bạn sẽ tăng mũi cho mình, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ hai. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi thì không tính chân mũi mà các bạn móc lên bằng 2 mũi móc xích, chỉ tính các chân mũi mà các bạn móc lên bằng cái mũi móc kép, thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 30. Và để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và để móc dòng thứ ba trước hết là các bạn sẽ gầy lên 2 mũi móc xích. Sau đó thì các bạn sẽ chia các chân mũi này ra thành từng cụm, mỗi cụm là gồm có 2 chân mũi, 1, 2, 1 và 2. Thì với chân mũi đầu tiên thì các bạn sẽ móc một mũi móc kép trên một chân mũi, và với chân mũi thứ hai thì các bạn sẽ móc liên tục 2 mũi móc kép cùng một chân, và các bạn sẽ lặp lại công thức tăng mũi như vậy cho đến hết dòng thứ ba. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 45, và để kết thúc dòng thứ ba thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ ba rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi, và bắt đầu từ dòng thứ tư trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Và ở phần thân túi này các bạn sẽ móc họa tiết trái tim hạt dẻ, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ kéo len ra một đoạn, sau đó thì các bạn sẽ quấn len quanh kim một vòng, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này, kéo len qua. Sau đó các bạn lại tiếp tục lặp lại cái bước như vậy liên tục 2 lần nữa cho mình. Sau khi đã có 7 đầu len trên cùng kim móc như thế rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua 7 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi hạt dẻ đầu tiên rồi. Tiếp tục các bạn lại gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì móc lên mũi hạt dẻ thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này liên tục 3 lần và kéo len liên tục qua 3 lần cho mình.
Sau khi đã có 7 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 7 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi trái tim hạt dẻ đầu tiên rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó bỏ qua 2 chân mũi, đó là chân mũi thứ hai và chân mũi thứ ba. Đâm kim móc vào chân mũi thứ tư và móc lên một mũi trái tim hạt dẻ kế tiếp, và cách móc mũi hạt dẻ sẽ tương tự giống như là mũi hạt dẻ thứ hai mình đã hướng dẫn. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước theo thứ tự từ chân mũi thứ hai cho đến hết chân mũi thứ tư với các chân mũi còn lại. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ tư và còn lại 2 chân mũi cuối cùng như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ năm, và để móc dòng thứ năm trước là các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ này và móc lên một mũi dời nữa. Sau đó thì các bạn sẽ kéo lên nam một đoạn, và bắt đầu từ đây thì các bạn sẽ móc lên mũi trái tim hạt dẻ, và cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ tư mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã có được một mũi trái tim hạt dẻ đầu tiên rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần lỗ của mũi trái tim hạt dẻ thứ hai và móc lên một mũi trái tim hạt dẻ kế tiếp, và cách móc sẽ tương tự giống như là dòng thứ tư mình đã hướng dẫn. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước, đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một phần lỗ của mỗi một mũi trái tim hạt dẻ và móc lên mỗi một mũi trái tim hạt dẻ, và khoảng cách giữa mỗi mũi trái tim hạt dẻ với nhau đó là một mũi móc xích. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 5. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 5 rồi, với cái dòng còn lại các bạn cũng sẽ lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ 5 mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ 12 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 12 rồi thì các bạn đã móc xong phần thân túi, và bắt đầu từ dòng thứ 13 trở đây thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền túi. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi của mũi hạt dẻ và mỗi một phần lỗ, và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 13 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 13 rồi thì tổng số chân mũi dời các bạn đang có là 60. Và để kết thúc dòng thứ 13 thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 14, và để móc trước là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua. Tiếp theo đó là các bạn sẽ dùng len quấn quanh kim móc một vòng. Sau khi đã có 2 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 2 đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi viền đầu tiên rồi. Thì đến đây các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước. Đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi viền. Và cách móc sẽ tương tự giống như là mũi viền thứ nhất mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 14 rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Sau đó thì các bạn sẽ kết mũi lại cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong phần thân túi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây xách. Và để móc trước hết là các bạn sẽ chừa một cái đoạn len dài khoảng 30cm. Sau đó thì dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Tiếp theo đó là các bạn sẽ bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai và móc lên một mũi móc đơn.
Sau đó thì các bạn sẽ đâm kim móc vào sợi len nằm ở phía bên tay phải của chân mũi thứ hai và móc lên một mũi móc đơn kế tiếp. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai bằng cách là xoay ngược phần móc lại. Sau đó đâm kim móc vào 4 sợi len nằm song song với nhau là nằm ở đây. Tiếp theo đó là kéo len qua và móc lên một mũi móc đơn. Như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba. Và để móc trước là các bạn sẽ xoay ngược phần móc lại. Sau đó thì đâm kim móc vào 4 sợi len nằm song song với nhau, kéo len qua và móc lên một mũi móc đơn. Và đến đây thì các bạn sẽ bắt đầu lặp lại các bước tương tự giống như là dòng thứ hai mình đã hướng dẫn. Và khi mà các bạn móc lên các dòng thì các bạn sẽ tạo nên được các nấc như thế này. Và các bạn sẽ móc lên độ 40 nấc thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc lên độ 40 nấc rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một móc xích. Sau đó thì kéo lên ra một đoạn và chừa một cái đoạn len dài khoảng 30 cm. Tiếp theo đó là các bạn sẽ cắt đi đoạn len thường này cho mình. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua gắn phần dây xách vào phần miệng túi. Và để gắn trước hết là các bạn cần phải xác định được vị trí mà các bạn gắn phần dây xách ở phần miệng túi. Cụ thể điểm thứ nhất là nằm ở chân mũi thứ 15 và chân mũi thứ 16. Điểm thứ hai là nằm ở chân mũi thứ 45 và chân mũi thứ 46. Và các bạn sẽ gắn ở phần mặt trong của dòng thứ 13. Và cụ thể cách gắn sẽ là như sau. Sau khi mà các bạn đã gắn xong phần dây xách rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần dây rút. Và để móc trước hết là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, sau đó gầy lên tổng cộng là 60 mũi móc xích. Sau khi mà các bạn đã móc xong phần dây rút rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ luồn phần dây rút này vào dòng thứ 12 và các bạn sẽ bắt đầu luồn từ phần lỗ thứ 8 là nằm ở đây, và cụ thể cách luồn sẽ là như sau. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi xách dây rút với họa tiết trái tim hạt dẻ như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye, see you.